Năm 907, sau sự sụp đổ của nhà Đường, tiếp theo đó là 53 năm Trung Hoa rơi vào chiến sự vô cùng loạn lạc, được gọi là thời kỳ ngũ đại thập quốc. Mãi cho đến khi Triệu Khuông dẫn đoạt được ngôi vị của nhà Hậu Chu, rồi lập ra nhà Tống, tức Tống Thái Tổ, thì thời kỳ này mới bắt đầu có dấu hiệu đi đến hồi kết. Tống Thái Tổ đã cho xây dựng một chính quyền trung ương tập quyền bao trùm cả đế quốc, định đô ở Biện Kinh, nay là Khai Phong, được xem như dấu mốc khởi đầu thời kỳ của nhà Tống, hay gọi là Bắc Tống. Lúc nhà Tống được khai sinh thì thập quốc vẫn còn một số nước tồn tại như Hậu Thục, Bắc Hán, Nam Đường, Ngô Việt, Nam Hán, Kinh Nam cùng Vũ Bình quân tiết độ sứ Chu Hành Phùng ở Hồ Nam và Thanh Nguyên quân tiết độ sứ Lưu Tòng Hiệu ở Mân Nam. Nhưng nói chung các quốc gia và các phiên trấn này hầu hết đều tôn nhà Tống là tông chủ hoặc chư hầu thần phục. Năm 962, nhân cơ hội quốc chủ Kinh Nam là Cao Bảo Úc qua đời. Cùng năm đó Chu Hành Phùng ở Hồ Nam cũng qua đời. Chúa mới của hai nước đều nhỏ tuổi nên chưa có năng lực lãnh đạo. Thì sang năm sau, Tống Thái Tổ liền lấy lý do đi bình loạn Hồ Nam mà phái quân Nam Hạ thôn tính khu vực này và vùng Kinh Nam. Hai khu vực này chính thức rơi vào tay nhà Tống. Sau khi biết tin Hồ Nam và Kinh Nam bị thôn tính thì hậu chủ Mạnh Xưởng của nhà Hậu Thục đã bắt đầu tiến hành liên hiệp với Bắc Hán để chống lại quân Tống. Tuy nhiên, trong những năm cuối đời thì Mạnh Xưởng lại xa hoa hưởng lạc và không quan tâm nhiều đến triều chính, dẫn đến tình hình quân đội trở nên yếu kém, không còn sức mạnh để đối đầu với lực lượng của nhà Tống. Vì thế vào năm 965, Tống Thái Tổ phái binh tiến vào đất Thục theo hai đường phía Bắc và phía Đông. Kết quả, không quá 60 ngày, các lực lượng của nhà Hậu Thục nhanh chóng bị tiêu diệt. Mạnh Xưởng nghe được tin thất thủ, vẻ mặt tỏ rõ sự kinh hoàng, lòng rối như tơ giò. Cuối cùng, ông nghe theo lời Lý Hạo dâng biểu xin đầu hàng, Hậu Thục cũng diệt vong từ đó. Khi này ở nước ta, sau cái chết của Ngô Quyền vào năm 944, thì từ năm 951 đến 956, lần lượt các thế lực họ Đinh, họ Dương và hoàng tộc nhà Ngô Cát Cứ đã nổi dậy chống đối với triều đình Cổ Loa, mở đầu cho cục diện loạn 12 sứ quân. Với sự kiện này đã khiến cho nhà Ngô tan đàn xẻ nghé. Trong thời kỳ hỗn loạn này thì người dân ở Hoa Lư đã nổi dậy theo lời kêu gọi của Đinh Bộ Lĩnh. Sau đó, Đinh Bộ Lĩnh cùng con trai là Đinh Liễn đã sang đầu quân cho sứ quân của Trần Lãm ở Bố Hải Khẩu. Một thời gian sau, Trần Lãm chết, Đinh Bộ Lĩnh chính thức lên tiếp quản quân quyền. Trong những năm tiếp theo, lực lượng càng lớn mạnh nên Đinh Bộ Lĩnh lần lượt đánh dẹp được loạn 12 sứ quân. Để theo dõi được chi tiết Đinh Bộ Lĩnh dẹp loạn 12 sứ quân, các bạn hãy ấn vào kênh mình để xem lại nhé. Đến năm 968 thì Đinh Bộ Lĩnh chính thức lên ngôi hoàng đế, tự xưng là Đại Thắng Minh Hoàng đế, tức Đinh Tiên Hoàng, đặt quốc hiệu là Đại Cổ Việt và đóng đô ở Hoa Lư. Nước ta từ đây bắt đầu được yên ổn một thời gian. Trở lại tình hình ở Trung Hoa, sau khi nhà Tống chiếm được Tây Xuyên thì vào năm 970, quân Tống bắt đầu tiến xuống phía Nam để đánh vào Nam Hán. Một năm sau đó thì Lưu Xưởng chấp nhận đầu hàng, Nam Hán diệt vong. Năm 975, Tống Thái Tổ lấy lý do hậu chủ Nam Đường là Lý Dục vì xưng bệnh mà không nhập triều nên đã hạ lệnh cho quân tiếp tục Nam hạ. Cuối cùng Lý Dục đầu hàng, Nam Đường rơi vào tay nhà Tống. Năm 976, Tống Thái Tổ qua đời. Vì con ông còn nhỏ nên em ông là Triệu Quang Nghĩa lên thay thế, tức là Tống Thái Tông. Thời Tống Thái Tổ về cơ bản đã thống nhất một phần lớn Trung Hoa, chỉ còn lại 3 vị trí là Ngô Việt, Bắc Hán và Thanh Nguyên quân tiết độ sứ là chưa dẹp được. Đến tháng 6 năm 978, Thanh Nguyên quân tiết độ sứ Trần Hồng Tiến đã dâng biểu xin nạp đất Hai Châu Trương Tuyền về với nhà Tống. Tống Thái Tông chuẩn y, sau đó triệu Trần Hồng Tiến về đất Khai Phong, vậy là đất Thanh Nguyên chính thức được sáp nhập vào lãnh thổ nhà Tống. Ngô Việt quốc vương Tiền Thục được tin đó, rất lo sợ. Một thời gian sau, cũng dâng biểu xin nộp đất Ngô Việt gồm 13 châu, 1 quận và 86 huyện cho nhà Tống. Từ đó, các nước ở phía Nam đều đã mất. Chỉ còn lại duy nhất Bắc Hán ở Thái Nguyên mà thôi. Năm 979, Tống Thái Tông phát động chiến tranh đánh Bắc Hán. Một mặt vua Tống điều binh đánh chính diện vào Thái Nguyên, nhưng mặt khác lại cho một đạo quân lớn áp sát vùng biên giới Hán Liêu để ngăn chặn không cho quân của nước Liêu sang ứng cứu. Kết quả, quân Bắc Hán nhanh chóng bị đánh bại, quân Tống hoàn thành cơ nghiệp thống nhất lãnh thổ. Vua Bắc Hán là Lưu Kế Nguyên đầu hàng, nước Bắc Hán chấm dứt, truyền nối được 4 đời, trải qua 29 năm. Cũng trong năm 979, Tống Thái Tông thừa thế chiếm được Bắc Hán, nhanh chóng cho quân xuất binh tiến lên phía Bắc để lấy lại Yên Vân Thập Lục Châu từ tay Liêu Quốc. Ban đầu, quân Tống đánh hạ được 2 châu tại Hà Bắc, sau đó thì tiến hành vây đánh Yên Kinh. Quân Tống cùng quân Liêu khai chiến bên bờ sông Cao Lương. Các tướng Liêu hợp quân kháng cự mãnh liệt khiến quân Tống thua thảm tại nơi này. Quân Liêu thừa thắng kéo vào giải vây cho U Châu, vua Tống Thái Tông kinh hoàng thất sắc, may nhờ có các tướng đưa quân đến cứu kịp thời mới có thể an toàn mà rút về Trác Châu, rồi xa giá về Biện Kinh, hạ lệnh bãi binh và đình chỉ các chiến dịch đã chuẩn bị. Còn quân Liêu tuy thành công trong việc thu lại được một phần đất đã bị quân Tống chiếm đóng, nhưng cũng không thể tiến xa hơn về phía Nam.
Cùng năm này, ở nước ta, Hoàng đế Đinh Tiên Hoàng và con là Đinh Liễn bị sát hại trong cung. Chúng ta cùng xem lại một phần trong cuộc thảm án này. Sau đó mâu thuẫn lớn đã xảy ra trong triều đình, bên ngoài triều đình tuy bình yên, nhưng bên trong sóng ngầm ngày một lộ rõ. Đó là việc Đinh Tiên Hoàng lại lập con út là Đinh Hạng Lang làm thái tử, phong cho con thứ là Đinh Toàn làm vệ vương. Trên thực tế, Đinh Liễn là con trưởng của vua, lúc thuở Hàn Vi cùng chịu gian khổ, đến khi định yên thiên hạ, ý vua đã muốn truyền ngôi cho, mới phong ông làm Nam Việt vương, lại từng xin mệnh và nhận tước phong của nhà Tống. Sau vua sinh con nhỏ là Đinh Hạng Lang, rất mực yêu quý nên lập làm thái tử. Đinh Liễn vì vậy mà bất bình, vào năm 979, Nam Việt vương đã sai người giết chết hoàng thái tử Hạng Lang. Đau thương lại tiếp nối thương đau, cũng trong năm này một mưu án lớn xảy ra. Theo mô tả trong chính sử của Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, thì vào mùa đông tháng 10 năm 979, tri hậu nội nhân Đỗ Thích giết vua ở sân cung, bọn Đinh Quốc công Nguyễn Bạc bắt được đem giết đi. Vậy là một đáng tiếc lớn đã xảy ra trong triều đại này. Cuối cùng, con trai còn lại của Đinh Tiên Hoàng là Đinh Toàn lên nối ngôi, tức Đinh Phế Đế, tôn Hoàng hậu Dương Vân Nga làm thái hậu. Do Phế Đế khi đó chỉ mới được 6 tuổi, dẫn đến quyền lực trong triều đều rơi vào tay của thập đạo tướng quân Lê Hoàn. Nhân cơ hội nước ta đang rơi vào tình trạng rối ren, vua còn nhỏ lên ngôi, nhà Tống tiến hành đưa quân xuống phía Nam để xâm lược nước ta. Trước tình thế quân Tống sắp tấn công, Thái hậu Dương Vân Nga vì lợi ích nước nhà nên đã cùng các đại thần trong triều nhất trí tôn Lê Hoàn lên làm vua, tức vua Lê Đại Hành, nhà Tiền Lê từ đây được thành lập. Đầu năm 981, hàng vạn quân Tống ồ ạt kéo sang nước ta. Tháng 4 năm đó, quân Tống bị quân ta đánh cho tan nát tại sông Bạch Đằng, tướng Hầu Nhân Bảo bị chém chết tại trận. Kế hoạch xâm lược nước ta bị thất bại thảm hại. Trở lại tình hình Trung Hoa, lúc này chiến tranh Tống Liêu năm nào cũng xảy ra, làm cho đất nước rơi vào loạn lạc liên miên, vùng biên giới chưa bao giờ là dễ kiểm soát. Đến tháng 5 năm 997, vua Tống Thái Tông qua đời, ở ngôi được 21 năm, Thái tử Triệu Đức Xương lên kế vị, tức vua Tống Chân Tông. Về việc duy trì mối quan hệ láng giềng, vua Tống Chân Tông lại kém xa Tống Thái Tổ, thậm chí còn không bằng cha của ông là Tống Thái Tông. Trước các thế lực phương Bắc, ông luôn tỏ ra yếu đuối và luôn có những suy nghĩ tiêu cực. Từ khi lên kế vị, ông dường như chưa một lần dám đối diện với sự uy hiếp về quân sự của bộ tộc Đảng Hạng và nước Đại Liêu, mà chủ yếu chỉ áp dụng ở thế phòng thủ. Năm 1004, nhà Liêu cho quân của mình phát động một cuộc tấn công nhắm vào nước Tống. Kết quả, quân Tống liên tục bị quân Liêu đánh bại, dẫn đến quân của nước Liêu chỉ còn cách thành Biện Kinh chưa đầy trăm dặm. Điều này buộc Tống Chân Tông phải đích thân sang bờ Bắc Hoàng Hà, dùng lời lẽ khích lệ quân đốc chiến, làm cho binh sĩ xa gần hô vang như sấm, khí thế cứ vậy mà tăng gấp bội. Tướng Tống là Trương Hoàn Xạ, giết chết tướng Liêu là Thát Lãm, còn một cánh khác là tướng Dương Diên Chiêu, cũng liên tục thắng trận. Sau những trận này, hai bên nhiều lần cử sứ sang thương nghị, chính thức định ra hòa ước, Sử gọi đây là bản hòa ước Thiền Uyên. Từ đó, Nam Bắc chính thức hòa hảo và kéo dài suốt hơn 100 năm. Quay ngược trở lại nước ta, năm 1005, nhà Tiền Lê lúc này lại rơi vào tình trạng bất ổn. Nguồn gốc chính là khi vua Lê Đại Hành qua đời thì các hoàng tử là Lê Long Đĩnh, Lê Long Tích và Lê Long Kính đã đồng loạt nổi dậy cùng nhau tranh giành ngôi với thái tử Lê Long Việt, dẫn đến trong nước suốt 8 tháng không có ai làm chủ. Tới đầu năm 1006, Lê Long Tích cũng bị thái tử Lê Long Việt đánh bại, thuận lợi lên ngôi hoàng đế. Trước sự thắng thế của thái tử Lê Long Việt, các hoàng tử khác cũng tạm thời án binh bất động. Tuy nhiên, ngai vàng không giữ được lâu, Lê Long Việt lên ngôi chưa được 3 ngày thì Lê Long Đĩnh bất ngờ làm phản, giết chết Lê Long Việt rồi tự mình lên làm vua. Nhưng chỉ đến năm 1009 thì vua Lê Long Đĩnh qua đời, lúc ấy mới 24 tuổi. Do các hoàng tử của vua Lê Long Đĩnh còn quá nhỏ nên quan điện tiền chỉ huy sứ là Lý Công Uẩn đã được chi nội là Đào Cam Mộc cùng thiền sư Vạn Hạnh và các đại thần trong triều đưa lên ngôi hoàng đế, tức vua Lý Thái Tổ, nhà Lý từ đây được thành lập. Năm 1010, Lý Thái Tổ tiến hành rời kinh đô từ Hoa Lư về thành Đại La. Cuối năm 1013, Đại Lý bất ngờ tuyên chiến với nhà Lý nhằm chiếm lấy các châu ở phía tây bắc của nước ta. Đến năm 1014, vua Đại Lý sai hai tướng là Dương Trường Huệ và Đoàn Kính Trí đem sang 20 vạn quân tiến đánh vào nước Việt. Quân Đại Lý tiến lên đóng ở bến Kim Hoa. Sau đó Châu Mục Bình Lâm là Hoàng Ân Vinh vội cấp báo tin tức về triều đình. Lý Thái Tổ sai tướng là Dực Thánh Vương dẫn binh ra nghênh chiến. Quân ta liên tục đánh tan quân của Đại Lý, chém vạn đầu giặc, bắt được quân sĩ và ngựa nhiều vô số kể. Sau trận đại bại này, Đại Lý vừa hao binh tổn tướng, vừa mất một lượng lớn quân nhu và khí giới, nên buộc phải chuyển quân đội sang thế phòng thủ và không bao giờ dám xâm lược nước ta thêm lần nào nữa. Lý Thái Tổ trị vì được 18 năm thì đến tháng 3 năm 1028, ông qua đời, hưởng thọ 55 tuổi. Sau khi ông mất, các con của ông cũng bắt đầu tranh đoạt hoàng vị, Sử gọi là Tam Vương chi loạn.
Cuối cùng, Thái tử Lý Phật Mã cũng đã thành công trong việc dẹp loạn Tam Vương, chính thức lên ngôi hoàng đế, tức vua Lý Thái Tông. Nước ta dưới các chính sách của vua Lý Thái Tông, kinh tế tiếp tục hưng thịnh và càng phát triển hơn nữa ở đời vua Lý Thánh Tông. Năm 1038, ở phía tây bắc của nước Tống, Lý Nguyên Hạo, một thủ lĩnh của người đảng Hạng bất ngờ xưng đế, kiến quốc nên Tây Hạ và phát động chiến tranh với nước Tống. Tuy cuộc chiến này nhà Tống giành được chiến thắng, nhưng lại phải chấp nhận nộp tiền triều cống hàng năm cho Tây Hạ. Năm 1054, tại nước ta, Lý Thánh Tông đã đổi quốc hiệu từ Đại Cổ Việt thành Đại Việt, mở ra một kỷ nguyên mới đầy rực rỡ trong lịch sử Việt Nam. Nhưng đến năm 1072, vua Lý Thánh Tông băng hà, con là Lý Càn Đức còn nhỏ lên nối ngôi, tức vua Lý Nhân Tông. Do nhà Tống đang khủng hoảng về vấn đề biên giới với nhà Liêu và Tây Hạ, nên muốn nhân lúc vua Lý còn nhỏ, Thái hậu Nhiếp Chính định mang quân sang đánh chiếm nước ta, nhằm tạo thanh thế trước hai kình địch lớn là nước Liêu và Tây Hạ. Năm 1075, ngay khi nhà Tống đang tập kết lực lượng ở Ung Châu, chuẩn bị tiến sang, thì Thái úy Lý Thường Kiệt của nước ta đã dùng chiến thuật tiên phát chế nhân, đưa binh bất ngờ tiến sang biên giới, chiếm được Khâm Châu và Liêm Châu của nhà Tống, bao vây cả Ung Châu, nơi có danh tướng là Tô Giám trấn thủ. Sau 42 ngày vây thành, Ung Châu chính thức bị hạ, tướng Tô Giám tự sát. Sau đó Lý Thường Kiệt lệnh cho quân rút về nước Thần Tốc, rồi cho bố trí phòng thủ đợi quân nhà Tống tiến sang. Đầu năm 1076, nhà Tống biết tin Ba Thành bị hạ, thì vua Tống Thần Tông đã lập tức hạ chiếu thảo phạt Đại Việt, cử hai tướng là Triệu Tiết và Quách Vì, thống lĩnh 10 vạn quân rồi chia làm hai cánh đánh vào Đại Việt. Năm 1077, quân Tống tiến sang nước ta, quân Đại Việt dưới sự chỉ huy của Lý Thường Kiệt đã chống trả hết sức quyết liệt. Cuối cùng, quân ta cũng đánh bại được đội quân nhà Tống tại trận tuyến trên sông Như Nguyệt. Sau đó, nước ta sai sứ sang xin nghị hòa, Quách Vì biết tin thì vội vàng chấp thuận và nhanh chóng rút quân về nước. Lại một thất bại ê chề nữa dành cho nước Tống khi muốn chiếm lĩnh thị trường bất động sản của nước ta. Quay trở lại phía Bắc năm 1070, Tây Hạ một lần nữa khai chiến với Bắc Tống. Đến năm 1082, 30 vạn quân Tây Hạ đã đánh bại được quân Tống ở trận Vĩnh Lạc Thành. Sau trận này, nước Tống một lần nữa phải chấp nhận hòa đàm với Tây Hạ và phải chịu tiến cống hàng năm. Ở phía Tây Hạ, do mọi quyền hành đều nắm trong tay của Lương Thái Hậu, nên bản thân vua chỉ còn là bù nhìn. Năm 1086, Hạ Huệ Tông qua đời trong uất hận, con là Lý Càn Thuận lên kế vị khi mới 3 tuổi, tức Tây Hạ Sùng Tông. Lúc này, chính quyền một lần nữa lại nằm trong tay Lương Thái Hậu và Lương Khất Bô. Năm 1098, quân Tống bắt đầu tiến hành tấn công lại Tây Hạ, rồi nhanh chóng chiếm được Hồng Châu và Diêm Châu trên đoạn biên giới phía đông của nước này. Năm 1099, Lương Thái Hậu bị sứ giả nhà Liêu hại chết bằng thuốc độc. Vì vậy, Hạ Sùng Tông chính thức tự thân lên nắm quyền chấp chính. Đồng thời, dưới tác động của Liêu Đạo Tông thì nước Tống và Tây Hạ buộc phải tiến hành hòa đàm. Kết quả, Tây Hạ thỉnh tội với nước Tống, chiến tranh kết thúc. Đầu năm 1113, trưởng bộ tộc Nữ Chân là Hoàn Nhan A Cốt Đả bắt đầu khởi binh chống lại nước Liêu. Ông chính thức xưng đế, tức Kim Thái Tổ, đặt quốc hiệu là Đại Kim. Từ năm 1116 đến năm 1120, quân Liêu liên tục bị quân của nước Kim đánh cho tơi bời qua lá hẹ, khiến một nửa lãnh thổ phía đông của nước Liêu đều rơi vào tay của nước Kim. Với việc ngồi xem long tranh hổ đấu, đối với nước Tống là việc có lợi, nên muốn nhân cơ hội này chiếm lại vùng đất Yên Vân. Nước Tống đã tiến hành liên minh với nước Kim để chống lại nước Liêu. Kế hoạch là sau khi diệt xong nước Liêu, nước Kim sẽ nhận đất Thượng Kinh, Trung Kinh và Đông Kinh, còn lại nước Tống sẽ được nhận 16 châu Yên Vân và Yên Kinh. 2 năm sau, Trung Kinh và Tây Kinh của nước Liêu đều bị quân Kim đánh hạ. Năm 1121, Bắc Tống bắt đầu đem quân Bắc phạt với nhà Liêu, song đều bị quân Liêu đánh cho tan tác tơi bời, nên nhà Tống đành phải thỉnh quân của nhà Kim đi đánh hộ. Khi này ở Yên Kinh, các đại thần nhà Liêu do không biết tung tích của Liêu Thiên Tộ, nghe đồn là chạy đến Lưu Vong ở Giáp Sơn nên đã ủng hộ Gia Luật Thuần làm hoàng đế, tức Liêu Tuyên Tông, từ đây triều Bắc Liêu được thành lập. Ngày 24 tháng 6 năm 1122, Gia Luật Thuần vì lâm bệnh nên qua đời, hoàng hậu là Tiêu Phổ Hiền Nữ lên nhiếp chính. Đến đầu năm 1123, thành Yên Kinh bị quân nhà Kim đánh hạ, Bắc Liêu chính thức bị mất. Sau hành trình tiêu diệt được Liêu quốc, thì nhà Kim lại chỉ trao trả Yên Kinh và 6 châu trước núi cho nhà Tống, còn những châu sau núi và vùng Tây Bắc của Yên Kinh vẫn thuộc về nhà Kim. Cũng trong năm này, Liêu Thiên Tộ có ý muốn chạy xuống Tây Hạ, dẫn đến việc nhà Kim phải cho quân áp sát vùng biên giới của nước này. Cũng chính vì điều đó đã khiến cho Tây Hạ buộc phải quy phục nhà Kim từ đây. Tháng 8 năm 1123, Kim Thế Tổ qua đời khi đang trên đường trở về Kim Thượng Kinh.
Hoàn Nhan Ngô Khất mãi lên kế vị, tức vua Kim Thái Tông. Người Kim từ lâu đã có ý chinh phạt Trung Nguyên, nên vào tháng 11 năm 1125, Kim Thái Tông cho quân di chuyển đội hình nhắm đánh vào nhà Tống. Ngoài ra, Tây Hạ cũng có mặt trong đội hình xuất phát này, làm cho nhà Tống rơi vào thế gọng kiềm. Tây Hạ nhanh chóng chiếm lĩnh được một số khu vực ở phía tây bắc của nhà Tống, nhưng lại bị quân Kim cưỡng chế rồi chiếm lấy hết. Quay về mặt trận phía đông bắc, quân Kim thừa thế như vũ bão cũng lần lượt đánh hạ các châu phía bắc vùng Yên Kinh. Sau cùng, toàn bộ đất Yên Vân đều nằm trong tay nhà Kim. Đang trên đà thắng lợi, nhà Kim nhanh chóng cho quân tiến xuống phía nam. Không lâu sau thì đã tiến sát tới bờ bắc sông Hoàng Hà và sẵn sàng cho quân vượt sông. Tin tức bại trận liên tục bay về Biện Kinh, khiến cả triều đình nhà Tống bàng hoàng. Đầu năm 1126, vì sợ hãi trước lực lượng mạnh mẽ của nhà Kim, Tống Huy Tông đã bỏ trốn khỏi thành Biện Kinh, rồi xuống chiếu tự kể tội của mình, nhường ngôi cho thái tử là Triệu Hoàn, tức Tống Khâm Tông. Tống Khâm Tông sau khi lên ngôi, ông đã lãnh đạo quân dân của mình cùng nhau chống lại quân Kim. Lúc bấy giờ, quân Tống liên tục bị quân Kim đánh bại, buộc phải rút vào Biện Kinh cố thủ. Chưa tới ngày rằm thì quân Kim đã vượt sông, phân làm hai lộ công phá, nhanh chóng tiến tới vùng Tây Bắc Biện Kinh. Tống Khâm Tông biết tin, đã vội vàng hạ chỉ Cần Vương. Quân Kim nhanh chóng công phá thành Biện Kinh, nhưng không phá được thành, lại bị các lộ quân Tống đến Cần Vương nên đành hạ lệnh tạm thời rút quân. Sau đó, Tống Khâm Tông đón Thái Thượng Hoàng và Thái Hậu về kinh thành. Nhưng chưa đến nửa năm, nhà Kim lại đem quân đánh vào nhà Tống, làm cho quân Tống thua trận liên tiếp. Một lần nữa quân Kim lại tiến sát tới chân thành Biện Kinh. Các lộ quân Tống tới cứu viện kinh thành cũng đều bị quân Kim lần lượt đánh bại. Ngày 9 tháng 1 năm 1127, kinh thành nhà Tống thất thủ. Kết quả, Tống Khâm Tông và Thượng Hoàng Tống Huy Tông cùng toàn bộ hoàng thất nhà Tống đều bị bắt giải về nước Kim, trừ Khang Vương Triệu Cấu là trốn thoát được, sử gọi là Tĩnh Khang chi biến. Sau đó Trương Bang Xương được người Kim phong làm sở đế, Bắc Tống chính thức diệt vong. Sau khi trốn thoát khỏi sự truy bắt của quân Kim thì Khang Vương Triệu Cấu đã được các đại thần cùng nhau hợp sức tôn lên làm hoàng đế, tại phủ Ứng Thiên, tức vua Tống Cao Tông, chính thức lập ra nhà Nam Tống. Ngay khi mới lên ngôi, Tống Cao Tông đã phải đối mặt với các cuộc tấn công như vũ bão từ phía quân nhà Kim. Vùng Hà Bắc khi này đã bị đánh hạ, khiến Tống Cao Tông buộc phải xách quần đội áo chạy một mạch về Dương Châu. Sang năm sau thì quân Kim đã kiểm soát toàn bộ khu vực phía bắc sông Hoàng Hà. Thừa thắng, quân Kim tiếp tục đánh xuống phía nam, quân Tống không chống cự nổi, bị quân Kim đánh cho không còn manh giáp. Quân Kim nhanh chóng chiếm được các khu vực phía bắc Dương Châu và chỉ cách Dương Châu chưa tới 10 dặm. Lúc này, khi mà Tống Cao Tông đang vui đùa cùng lũ phi tần thì được tin quân Kim đánh tới, đã vội mặc áo giáp rồi phóng lên ngựa chạy thục mạng ra tận cửa biển. Chưa hết xui xẻo thì vào năm 1129, Tống Cao Tông lại bị các tướng là Miêu Phó và Lưu Chính Ngạn bức ép phải nhường ngôi cho thái tử là Triệu Phu, sử gọi đó là Miêu Lưu binh biến. Nhưng cũng may là Tống Cao Tông được các tướng là Hàn Thế Trung và Trương Tuấn nhanh chóng đến dẹp loạn rồi đưa trở lại ngôi vua. Dù đã trở lại ngôi vị, nhưng Tống Cao Tông vẫn bị quân Kim đuổi dí suốt mấy năm trời, mãi đến năm 1131 mới đóng được đô tại Lâm An. Mặt khác, trong thời gian này, quân Tống dưới sự thống lĩnh của các tướng tài như Nhạc Phi và Hàn Thế Trung, nhà Tống dần nắm lại ưu thế và kiểm soát lại toàn bộ miền Nam. Năm 1140, nhà Kim sai Ngột Chuột và Tát Ly Hát dẫn theo 30 vạn quân đánh xuống. Quân Tống ở Hà Nam nhanh chóng bị quân Kim tiêu diệt. Chưa đầy một tháng toàn bộ vùng Hà Nam đều rơi vào tay quân Kim. Nhưng không may cho quân Kim, quân Tống dưới sự chỉ huy của Nhạc Phi đã đánh tan được hơn 30 vạn quân Kim. Thừa thắng, Nhạc gia quân nhanh chóng tiến lên phía Bắc và chỉ còn cách chân thành Biện Kinh chưa tới 40 dặm. Nhưng Tống Cao Tông bất ngờ nghị hòa với nhà Kim, triệu các tướng về triều và phát liên tiếp 12 lệnh kim bài để thúc giục Nhạc Phi về nhanh. Nhạc Phi không còn cách nào, đành nuốt nước mắt mà quay trở về. Sau khi về kinh, Nhạc Phi và các tướng bị tước hết binh quyền. Tần Cối do ghen tị công lao của Nhạc Phi nên vu cáo ông và Trương Hiến có mưu đồ chiếm Tương Dương để chống lại triều đình. Vào năm 1141, Nhạc Phi và con trai của mình bị Tần Cối hạ độc giết chết tại đình Phong Ba, thuộc đại lý tự Lâm An. Sau khi Nhạc Phi mất, thì nhà Kim lập tức cho quân tiến xuống Nam và áp sát phía Bắc sông Hoài. Tống Cao Tông biết tin thì vội vàng xin nghị hòa. Kết quả, nhà Tống lấy sông Hoài làm ranh giới và chịu xưng thần với nhà Kim. Tháng 9 năm 1161, nhà Kim huy động tới 60 vạn quân, chia làm 4 lộ quyết một trận định đại cục với Nam Tống. Quân Tống chưa đánh đã tan, khiến toàn bộ khu vực Lưỡng Hoài mất sạch. Đến tháng 11 cùng năm, hơn 40 vạn quân Kim bắt đầu vượt Trường Giang đánh ở Thái Thạch. Quân Tống ở bờ Nam Thái Thạch chưa tới 2 vạn quân, nhưng do thuyền nhà Tống to và linh hoạt, còn thuyền của quân Kim thì nhỏ hơn, không sao địch nổi với chiến thuyền của nhà Tống. Kết quả, quân Kim đại bại chết cả chục vạn, sau đó thì đành hạ lệnh rút quân. Thừa thắng, nhà Tống cho quân tấn công lên Bắc và chính thức lấy lại được vùng Lưỡng Hoài.
Cứ như thế, trong những năm tiếp theo, hai bên người thì đánh qua, kẻ thì đánh lại và vẫn trong tình thế giằng co, không phân thắng bại. Năm 1206, ở phía bắc vùng thảo nguyên xa xôi, một người Mông Cổ tên là Thiết Mộc Chân đã liên kết thành công các bộ lạc Mông Cổ đang bị chia rẽ, và ngay tại hội nghị của các thủ lĩnh Mông Cổ, Thiết Mộc Chân đã được phong làm Thành Cát Tư Hãn, thống lĩnh toàn bộ quân đội. Từ khi Mông Cổ được thống nhất, đã phá vỡ cục diện chân vạc giữa nhà Nam Tống, nhà Kim và Tây Hạ. Thành Cát Tư Hãn khi này muốn tiêu diệt tử địch của mình là nhà Kim, và nhận ra Kim Triều đã suy yếu đi rất nhiều, vậy nên Thành Cát Tư Hãn đã tìm cách phá vỡ liên minh giữa nhà Kim với Tây Hạ, dẫn đến Tây Hạ trở thành mục tiêu đầu tiên của Mông Cổ. Không lâu sau, quân Mông Cổ tấn công vào Tây Hạ, kết quả, quân Tây Hạ nhanh chóng bị kỵ binh Mông Cổ nghiền nát. Trước tình thế cấp bách, Tây Hạ liền gửi thư cầu viện tới nhà Kim, nhưng Kim Đế khi này là Hoàn Nhan Vĩnh Tế, lại ngồi xem không chịu xuất quân cứu viện. Cuối cùng, Tây Hạ buộc phải chấp nhận thần phục Mông Cổ và chuyển sang hỗ trợ với Mông Cổ để chinh phạt nhà Kim. Sau khi loại bỏ được nỗi lo từ Tây Hạ, Thành Cát Tư Hãn chính thức đoạn giao với nhà Kim. Sang năm sau thì tuyên chiến với nước này. Quân Kim khi này đã rất suy yếu và liên tục bị kỵ binh của Mông Cổ đánh cho tan nát. Vùng Yên Kinh và hầu hết những vùng đất phía bắc sông Hoàng Hà đều rơi vào tay của Mông Cổ, khiến nhà Kim buộc phải rời đô về Biện Kinh. Nhà Kim bắt đầu giai đoạn hấp hối, thì vào năm 1226, Thành Cát Tư Hãn bất ngờ phát binh đánh ngược lại Tây Hạ, sang năm sau thì Tây Hạ diệt vong. Cũng trong năm này, ở nước ta, dưới sự sắp đặt của Trần Thủ Độ, Lý Chiêu Hoàng nhường ngôi cho chồng mình là Trần Cảnh, tức vua Trần Thái Tông. Nhà Lý kết thúc sau 216 năm tồn tại, từ đây, nước ta được duy trì và phát triển bởi triều đại nhà Trần. Quay trở lại Trung Nguyên, sau khi diệt xong Tây Hạ, Mông Cổ liền chĩa mũi tên sang nhà Kim. Nhưng bất ngờ vào năm 1229, lần đầu tiên trong 20 năm bất bại, 8.000 quân Mông Cổ bị 400 kỵ binh nhà Kim đánh cho không còn đường tháo chạy tại Cam Túc. Thất bại này khiến Mông Cổ buộc phải tạm rút lui, nhà Kim được yên ổn một thời gian. Nhưng chỉ sang năm sau, Oa Khoát Đài lên thay thế Thành Cát Tư Hãn, rồi tiếp tục dồn binh thảo phạt nhà Kim. Mùa đông năm 1232, quân chủ lực của nhà Kim bị kỵ binh Mông Cổ dẫm nát, dẫn đến Kim Ai Tông buộc phải bỏ trốn khỏi thành Biện Kinh. Nhân cơ hội này thì vào năm 1233, nhà Tống vì muốn trả thù cho mối nhục Tĩnh Khang xưa kia, đã quyết định liên quân với Mông Cổ để tiêu diệt nhà Kim. Sau đó, nhà Tống bắt đầu cho quân tiến lên phía Bắc. Đến năm 1234, thì liên quân nhà Tống và Mông Cổ cùng nhau đánh hạ nhà Kim ở Thái Châu. Kim Ai Tông tự sát, còn Kim Mạt Đế cũng tử vong trong loạn quân, nhà Kim từ đây diệt vong, sau 120 năm tồn tại. Sau khi triều Kim diệt vong, quân Mông Cổ có xu hướng triệt thoái về phía Bắc dẫn đến vùng Hà Nam trống không. Do đó, Tống Lý Tông có ý đồ chiếm lại Trung Nguyên nên đã hạ lệnh phát binh lên phía Bắc thu phục vùng này, nhưng lại bị quân Mông Cổ ngăn cản, khiến toàn quân chiến bại và buộc phải rút về nước. Lấy cớ nhà Tống đem quân lên phía Bắc, thì vào năm 1236, quân Mông Cổ do Oa Khoát Đài chỉ huy đã tập trung lực lượng tiến đánh toàn tuyến vào Nam Tống, dẫn đến Tương Dương và Tây Thục bị mất vào tay Mông Cổ. Tin tức bại trận lũ lượt bay về thành Lâm An, khiến cho triều đình Nam Tống thất kinh. Đầu năm 1237, quân Tống giành được một số thắng lợi trước quân Mông Cổ và lấy lại được một số vùng đất trong đó có Tương Dương và Tây Thục. Ở mặt trận phía Tây Nam khi này, nước Đại Lý do Đoàn Tư Bình thành lập vào năm 937, trải qua 22 đời vua, thì nay đã dần lụi tàn trước vó ngựa của Mông Cổ. Do từ lâu, chiến lược của Mông Cổ là dùng kỵ binh tiêu diệt Đại Lý trước, rồi đánh bọc lên phía Bắc, hai mặt giáp công cùng xóa sổ Nam Tống, thống nhất lãnh thổ Trung Nguyên. Sau mấy lần bị quân Đại Lý đánh bại, thì vào năm 1253, Hốt Tất Liệt dẫn 10 vạn đại quân xuất phát từ cao nguyên Mông Cổ, bất ngờ tấn công vào Đại Lý. Kết quả, quân Đại Lý bị đánh bại, vua Đoàn Hưng Chí cũng bị bắt sống, vương triều Đại Lý từ đây diệt vong. Năm 1259, quân Mông Cổ huy động một lực lượng lớn đánh vào Nam Tống, nhưng không may quân Mông Cổ bị tướng Vương Công Kiên đánh bại ở Điếu Ngư, dẫn đến Mông Kha Hãn tử trận. Hốt Tất Liệt vì thế hạ lệnh bãi binh và quay về miền Bắc cùng tranh ngôi Đại Hãn. Cuối cùng, Hốt Tất Liệt giành được chiến thắng. Không lâu sau, quân Mông Cổ lại tiến xuống phía Nam nhưng lại bị ngăn cản bởi hai tòa thành khổng lồ và kiên cố của Nam Tống là thành Tương Dương và Phàn Thành. Các vũ khí công thành lúc đó đều vô dụng khi đứng trước hai tòa thành này, dẫn đến việc Hốt Tất Liệt phải điều động các chuyên gia chế tạo pháo từ Ba Tư sang Nam Tống. Sau khi Tây vực pháo hoàn tất, thì vào năm 1273, 20 khẩu Tây vực pháo đồng loạt nhả đạn vào Phàn Thành, khiến những bức tường thành kiên cố của Phàn Thành sụp đổ nhanh chóng. Kỵ binh Mông Cổ dễ dàng tràn vào trong, Phàn Thành nhanh chóng thất thủ. Quân Mông Cổ sau đó chuyển hướng sang thành Tương Dương. Tin cấp báo nhanh chóng tới chỗ Tống Độ Tông, nhưng khi nghe về sức mạnh của những chiếc máy bắn đá đó, thì Hoàng đế đã cho rằng thành Tương Dương đã mất và đã không gửi quân cứu viện tới.
thấy không ai tới cứu viện, biết chắc chắn sẽ không còn cơ hội nào để thủ thành nữa, vì thế các quân tướng đồng loạt đầu hàng. Thành Tương Dương chính thức thất thủ sau 6 năm bị bao vây. Sau khi kiểm soát được toàn bộ khu vực Lưỡng Hoài, quân Mông Cổ đã lập tức vượt Trường Giang và tiến thẳng một mạch tới Lâm An. Tin tức quân Mông Cổ sắp đến khiến cả kinh thành chấn động, triều đình vô cùng lo sợ. Tống Cung Đế phải vội vã hạ lệnh toàn bộ quân doanh ở các nơi trở về để bảo vệ kinh đô. Quân Mông Cổ khi này đã kiểm soát toàn bộ vùng đất phía Bắc Lâm An và nhanh chóng chiếm được Đông Kinh Kiến Khang. Đầu năm 1276, quân Mông Cổ tiến sát tới chân thành Lâm An. Triều đình lúc này do thấy quân Mông Cổ thì liền sợ vỡ mật rồi ra lệnh mở thành đầu hàng. Sau đó, quân Mông Cổ đưa Tống Cung Đế và toàn bộ hoàng thất họ Triệu lên Bắc Mạt. Biết tin Lâm An đã thất thủ và đa số hoàng tộc Nam Tống hầu hết đều bị bắt làm tù binh. Các đại thần triều Tống ở miền Nam về sau hợp sức chống lại nhà Nguyên, lập ra một triều đình lưu vong do Tống Đoan Tông Triệu Thị và sau đó là Tống Đế Bính đứng đầu, tiếp tục chiến đấu với quân Nguyên và tồn tại đến năm 1279 thì bị diệt. Đó cũng là lúc kết thúc triều đại nhà Nam Tống. Từ đây, Trung Hoa chính thức chịu ách đô hộ từ người Mông Cổ trong suốt hơn 100 năm. Còn một sự kiện xảy ra ở nước ta mà Nguyên Mông có đến tận 3 lần đánh vào triều đình nhà Trần, nhưng tiếc thay, vó ngựa Mông Cổ đã không thể đạp chết cỏ của Đại Việt. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh trong suốt thời gian qua. Nếu sản phẩm công nghệ của các bạn không chất lượng, hãy ghé ủng hộ sản phẩm tinh thần và góp phần duy trì kênh cho chúng tôi bằng cách ấn vào phần link phía dưới khi các bạn cần sử dụng đến. Sản phẩm cáp sạc điện thoại 3 trong 1, hỗ trợ sạc tất cả điện thoại thông dụng nhất hiện nay. Một click ủng hộ của các bạn cũng là động lực giúp tôi có thêm kinh phí và cơ hội duy trì kênh trong mùa dịch này. Xin chân thành cảm ơn các bạn. Phụ kiện tóm tắt Bách Sử, bán vì đam mê, chất lượng khỏi chê. Chúng tôi chỉ bán một loại sản phẩm duy nhất và sẽ cố gắng đa dạng hóa trong thời gian tới. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn các bạn.